Kính thưa quý vị, Florida Georgia Line và Black Shelton thắng lớn tại lễ trao giải nhạc đồng quê CMA. Florida Georgia Line, Black Shelton và Casey Musgraves là những cái tên đã được xướng lên tại buổi lễ trao giải nhạc đồng quê Country Music Association, gọi tắt là CMA, được tổ chức vào tối thứ Tư vừa qua. Ca khúc Cruise của Florida Georgia Line đã đánh bại tất cả các đối thủ để giành lấy giải thưởng đĩa đơn của năm. Ngoài ra, nhóm nhạc này cũng đã đoạt được danh hiệu bộ đôi song ca của năm. Trong khi đó, album Based on a True Story của Black Shelton đã giành được giải thưởng album của năm và đem về cho nam ca sĩ này giải thưởng CMA thứ 7 trong sự nghiệp. Năm nay, Shelton vẫn tiếp tục chiếm giữ danh hiệu nghệ sĩ nam của năm do Hiệp hội CMA trao tặng. Tân binh Casey Musgraves đã giành được giải thưởng nghệ sĩ trẻ mới của năm với thành công từ album Same Trailer Different Park. Biểu diễn trên sân khấu của Country Music Association 2013 là Taylor Swift cùng với Alison Krauss và một số nghệ sĩ khác. Năm nay, Taylor Swift chỉ giành được 2 giải thưởng ở các hạng mục không mấy nổi bật. Giải thưởng cao quý nhất của Country Music Association là nhân vật giải trí của năm đã thuộc về nam ca sĩ kiêm diễn viên George Strait. Đây là lần thứ 3 Strait giành được giải thưởng nói trên.